Những năm gần đây, hoa kèn hồng đã không còn xa lạ với người Sài Gòn. Nhiều người dân đã quen chờ đợi để ngắm loài hoa này bung nở khắp đường phố. Không chỉ có những tuyến đường quen thuộc như Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh, Võ Văn Kiệt, Hàm Nghi, quận 1, mà năm nay trên đường Tố Hữu, quận 2 cũng có nhiều gốc kèn hồng nở rộ, nối dài, làm con đường này trở nên lãng mạn hơn. Đăng ký ngay kênh YouTube Báo Pháp Luật Thành phố Hồ Chí Minh, trợ thủ đắc lực của người dân và doanh nghiệp.